Tư duy cổ nhân kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng mọi người đã đến với hành trình khám phá kho tàng trí tuệ cổ xưa, nơi những bài học sâu sắc về nhân sinh và ứng xử được đúc kết qua ngàn năm. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu kế giả ngu, một chiến thuật tinh tế trong 36 kế nhân hòa, ẩn chứa triết lý đại trí nhược ngu. Trước khi bắt đầu, hãy nhấn đăng ký kênh Tư duy cổ nhân, like và share video để lan tỏa giá trị cổ học đến mọi người. Nào, cùng bước vào thế giới của sự khôn ngoan bất lộ. Một kế giả ngu, đại trí nhược ngu, triết lý sâu sắc từ cổ nhân dạy. Trong kho tàng trí tuệ cổ xưa, nơi những bài học về nhân sinh và ứng xử được đúc kết qua ngàn năm, cổ nhân dạy rằng đại trí nhược ngu, trí lớn thường ẩn mình dưới vẻ ngu ngốc. Lời dạy ấy như ngọn đèn soi sáng con đường xử thế, không chỉ giúp con người vượt qua sóng gió mà còn đạt được mục tiêu một cách tinh tế. Hôm nay, chúng ta cùng khám phá kế thứ 26 trong bộ 36 kế nhân hòa, kế giả ngu, một chiến thuật tưởng chừng đơn giản nhưng chứa đựng tầng tầng lớp lớp triết lý sâu sắc mà cổ nhân dạy từ bao đời. Khái niệm và ý nghĩa của kế giả ngu. Cổ nhân dạy rằng người sở hữu trí tuệ lớn lao không bao giờ phô bày hết ánh sáng của mình. Họ như ngọn núi cao ẩn trong mây mù, như dòng sông sâu thẳm lặng lẽ trôi. Kế giả ngu chính là nghệ thuật che giấu sự thông thái, giả vờ ngu ngốc, không biết, không nghe, để bảo vệ bản thân, hóa giải khó khăn và đạt được ý đồ một cách khéo léo. Đó không phải sự yếu đuối hay hèn nhát, mà là biểu hiện của một tâm hồn sáng suốt, biết nhìn xa trông rộng, biết khi nào nên tiến, khi nào nên lùi. Tại sao phải giả ngu? Cổ nhân dạy rằng tài năng bộc lộ quá rõ, như hoa nở rộ giữa cánh đồng, dễ thu hút ánh nhìn ngưỡng mộ, nhưng cũng dễ mời gọi sự đố kỵ, ganh ghét. Trong lịch sử, không ít bậc công thần vì công lao vượt bậc, vì tài năng lấn át cả chủ nhân mà rơi vào cảnh họa sát thân. Cổ nhân dạy, cây cao đón gió lớn, người tài giỏi nếu không biết thu mình, dễ trở thành mục tiêu cho những mũi tên ghen ghét. Kế giả ngu, vì thế, là chiếc khiên vô hình, giúp con người tránh được những lưỡi dao sắc bén của lòng đời. Trong giao tiếp, cổ nhân dạy rằng giả ngu là cách hóa giải những tình huống khó xử một cách tài tình. Một câu nói bông đùa, một thái độ tự giễu hài hước, hay một cái nhìn ngây ngô có thể khiến đối phương lúng túng, không phân biệt được thật giả. Người giả ngu, nếu biết diễn vai mình một cách tinh tế, không chỉ khiến kẻ khác mất cảnh giác mà còn âm thầm chế nhạo sự nông cạn của họ. Cổ nhân dạy, kẻ không nhìn thấu bản chất đằng sau cái ngu mới chính là kẻ ngu thật sự. Đại trí nhược ngu, vì thế, không phải là sự hạ mình, mà là nghệ thuật thượng thừa của người biết nhìn xa hơn những gì mắt thường có thể thấy. Kỹ xảo giả ngu trong đời sống. Cổ nhân dạy rằng, để thực hiện kế giả ngu, cần một tâm hồn tỉnh táo và một kỹ năng diễn xuất điêu luyện. Không phải ai cũng có thể giả ngu một cách tự nhiên, bởi nếu không khéo, cái ngu giả tạo sẽ trở thành lưỡi dao tự cắt vào chính mình. Người giả ngu cần biết khi nào nên tỏ ra ngây ngô, khi nào nên giữ im lặng, và khi nào nên dùng sự hài hước để làm mở đi ánh sáng của trí tuệ. Trong mối quan hệ với cấp trên, cổ nhân dạy rằng không nên tỏ ra quá thông minh hay sửa sai thủ trưởng một cách lộ liễu. Sự sáng suốt vượt bậc, nếu không được kiểm soát, dễ khiến lãnh đạo cảm thấy bị đe dọa. Một người khôn ngoan sẽ biết giả vờ không hiểu, không nghe, để tránh những ánh mắt nghi ngờ. Đó không phải là sự nhu nhược, mà là cách bảo toàn bản thân trong những hoàn cảnh phức tạp. Cổ nhân dạy, người thông minh thật sự là người biết giấu đi sự thông minh của mình. Trong giao tiếp thường ngày, giả ngu còn là cách hóa giải sự xấu hổ hoặc tìm lối thoát khỏi những tình thế tiến thoái lưỡng nan. Một câu nói đùa, một ánh mắt ngây thơ, hay một thái độ tự giễu có thể khiến không khí trở nên nhẹ nhàng, khiến đối phương quên đi ý định công kích. Cổ nhân dạy rằng, người biết giả ngu đúng lúc không chỉ bảo vệ được mình mà còn khiến kẻ khác phải nể phục bởi sự tinh tế trong cách ứng xử. Tài năng và hiểm họa của sự phô trương. Cổ nhân dạy rằng, tài năng là con dao hai lưỡi. Nó có thể đưa con người lên đỉnh cao danh vọng, nhưng cũng có thể đẩy họ xuống vực sâu của sự đố kỵ và hủy diệt. Lịch sử đã chứng minh điều đó qua không ít câu chuyện bi thương. Những bậc công thần, vì công lao quá lớn, vì tài năng quá rực rỡ, đã trở thành mối lo trong lòng hoàng đế. Cổ nhân dạy, khi thiên hạ đã yên, tài hoa của các công thần trở thành gánh nặng cho kẻ cầm quyền. Từ Hán Tín bị giết dưới tay Lã Hậu, đến Minh Thái Tổ thiêu cháy các khai quốc công thần, tất cả đều là minh chứng cho bài học tài năng lộ liễu dễ dẫn đến họa sát thân. Một câu chuyện điển hình mà cổ nhân dạy là cuộc thi chọn tướng tiên phong của Trịnh Trang Công. Trước khi xuất quân đánh nước Hứa, Trịnh Trang Công tổ chức một cuộc thi để tìm người dẫn đầu. Các tướng lĩnh, ai cũng háo hức muốn lập công, xôn xao chuẩn bị. Ở vòng đấu kiếm,
6 người được chọn nhờ kỹ năng điêu luyện. Đến vòng bắn cung, Công Tôn Tử Đô, một tướng trẻ kiêu ngạo, bắn 3 mũi tên trúng hồng tâm, ngẩng cao đầu đầy tự mãn. Nhưng người cuối cùng, Dĩnh Khảo Thúc, một ông lão tóc bạc, từng được Trang Công quý trọng vì lòng trung, cũng bắn 3 mũi tên trúng hồng tâm, thành tích ngang ngửa. Ở vòng cuối, Trịnh Trang Công ra thử thách, 2 người đứng cách chiến xa 100 bước, ai cướp được xe trước sẽ làm tướng tiên phong. Công Tôn Tử Đô khinh thường đối thủ, không ngờ vấp ngã giữa đường. Khi đứng dậy, Dĩnh Khảo Thúc đã cầm được xe. Dù Tử Đô cố giật lại, Trang Công tuyên bố Dĩnh Khảo Thúc thắng. Kết quả, Dĩnh Khảo Thúc dẫn quân công phá thành Hứa, lập công lớn. Nhưng cũng chính vì tài năng ấy, ông trở thành cái gai trong mắt Công Tôn Tử Đô. Trong cơn ghen tức, Tử Đô bắn chết Dĩnh Khảo Thúc ngay trên tường thành. Câu chuyện này, như cổ nhân dạy, là bài học đắt giá. Tài năng không biết che giấu sẽ dẫn đến thảm họa. Đại trí nhược ngu, bài học từ Gia Cát Lượng. Cổ nhân dạy rằng, người biết giả ngu không chỉ bảo vệ được mình mà còn đạt được những thành công lớn lao. Gia Cát Lượng, bậc quân sư lừng danh trong Tam Quốc diễn nghĩa, là một ví dụ tiêu biểu. Khi Lưu Bị còn sống, Gia Cát Lượng thoải mái bộc lộ tài năng, bày mưu tính kế, giúp Lưu Bị chiếm được 1/3 thiên hạ. Nhưng sau khi Lưu Bị qua đời, A Đẩu lên ngôi, tình thế thay đổi. Lưu Bị từng nói trước quần thần rằng, nếu A Đẩu không xứng làm vua, Gia Cát Lượng có thể tự lập. Lời nói ấy, như cổ nhân dạy, không chỉ là sự tín nhiệm mà còn là lưỡi dao kề cổ. Gia Cát Lượng, với trí tuệ siêu việt, hiểu rõ nguy cơ. Ông quỳ khóc, dập đầu đến chảy máu, thề trung thành với ấu chúa. Từ đó, Gia Cát Lượng cẩn trọng hơn bao giờ hết. Ông quanh năm chinh chiến xa triều đình, tận tụy phò tá A Đẩu, nhưng luôn giữ khoảng cách để tránh bị nghi ngờ. Cổ nhân dạy, người khôn ngoan biết giấu đi ánh sáng của mình khi thời thế không còn ủng hộ. Gia Cát Lượng, dù tài năng ngút trời, đã chọn cách thu mình, giả ngu đúng lúc để bảo toàn danh tiết và sự nghiệp. Bài học ấy vẫn vang vọng đến hôm nay. Tài năng cần bộc lộ vừa đủ, bởi quá lộ liễu sẽ gieo mầm họa. Kết luận tạm thời. Cổ nhân dạy rằng, kế giả ngu không phải sự hèn nhát, mà là biểu hiện của trí tuệ lớn lao. Người biết giả ngu là người hiểu rõ giá trị của sự khiêm nhường, biết che giấu ánh sáng để tránh những cơn gió độc. Trong cuộc sống hiện đại, bài học ấy vẫn còn nguyên giá trị. Khi đối diện với lãnh đạo, bạn bè hay những tình huống phức tạp, hãy nhớ lời cổ nhân dạy, đại trí nhược ngu, ngu mà không ngu. Chỉ khi biết giấu đi sự thông minh đúng lúc, bạn mới có thể tiến xa trên con đường đầy chông gai của nhân sinh. Nếu bạn thấy nội dung này ý nghĩa, đừng quên đăng ký kênh để đón xem nhiều video hay hơn nhé. 2. Kế giả ngu, hoa phải nửa nở, rượu phải nửa say. Cổ nhân dạy rằng, trong cõi nhân sinh, người khôn ngoan không bao giờ để hoa nở rộ, cũng chẳng để rượu say mềm. Họ hiểu rằng, sự tiết chế là chìa khóa để bảo toàn ánh sáng của tài năng, để vượt qua những cơn gió độc của lòng đời. Kế giả ngu, như một bài học tinh tế từ kho tàng trí tuệ cổ xưa, nhắc nhở chúng ta rằng, biết giấu mình, biết nửa nở, nửa say, chính là cách để sống an nhiên giữa dòng đời đầy sóng gió. Tiếp nối triết lý về đại trí nhược ngu, hôm nay chúng ta sẽ khám phá khía cạnh thứ hai của kế giả ngu, hoa phải nửa nở, rượu phải nửa say, nơi cổ nhân dạy rằng sự khiêm nhường và tiết chế là con đường dẫn đến thành công bền vững. Ý nghĩa của hoa phải nửa nở, rượu phải nửa say. Cổ nhân dạy rằng, đời người giống như một đóa hoa trên cành. Khi hoa nở rộ, sắc hương ngập tràn, ai cũng muốn hái lấy. Nhưng hoa rực rỡ nhất cũng là lúc bắt đầu tàn úa, dễ bị người đời dẫm đạp. Rượu cũng vậy, say mềm khiến con người mất tỉnh táo, để lộ những góc khuất dễ bị kẻ khác lợi dụng. Người tài hoa, vì thế, cần học cách để hoa chỉ nở một nửa, để rượu chỉ say một nửa. Đó là trạng thái cân bằng, nơi tài năng được phát huy vừa đủ, không quá phô trương để tránh đố kỵ, nhưng cũng không quá ẩn giấu để bị lãng quên. Cổ nhân dạy, nửa nở, nửa say là nghệ thuật của sự sống, là cách để vừa tỏa sáng, vừa bảo vệ chính mình. Triết lý này không chỉ là lời nhắc nhở về sự khiêm tốn, mà còn là bài học về cách vượt qua những tâm lý bệnh hoạn như kiêu ngạo hay mù quáng. Cổ nhân dạy rằng, người tài giỏi thường dễ rơi vào cái bẫy của tự mãn. Khi đạt được thành công, họ nghĩ mình là trung tâm, xem thường người khác, và quên rằng ánh hào quang của mình có thể trở thành mục tiêu cho những mũi tên ghen ghét. Kế giả ngu, trong khía cạnh này, dạy chúng ta rằng, đừng bao giờ ép người khác đến đường cùng, đừng phô bày hết tinh hoa, bởi khi bạn đứng trên đỉnh cao, việc không bị nhắm bắn mới là điều kỳ lạ. Cổ nhân dạy thêm rằng, sự tiết chế không có nghĩa là từ bỏ tham vọng hay giấu kín tài năng. Thay vào đó,
Nó là cách để phát huy trí tuệ một cách hiệu quả, vừa đạt được mục tiêu, vừa tránh những hiểm họa không đáng có. Người biết giữ hoa nửa nở, rượu nửa say là người hiểu rằng thành công không chỉ nằm ở việc chinh phục mà còn ở việc bảo toàn những gì đã đạt được. Đó là đạo lý sống mà cổ nhân dạy, vượt thời gian, áp dụng từ cung đình xưa đến xã hội hiện đại. Bài học từ sự khiêm nhường. Cổ nhân dạy rằng khiêm nhường là chiếc áo giáp vô hình, giúp người tài hoa vượt qua những cạm bẫy của lòng đời. Trong cuộc sống, không ít người vì quá tự tin vào tài năng mà trở nên kiêu ngạo, để rồi tự chuốc lấy họa. Một đóa hoa nở vừa đủ sẽ khiến người khác trân trọng mà không ganh ghét. Một ly rượu say vừa đủ sẽ khiến tâm hồn thăng hoa mà không mất đi sự tỉnh táo. Cổ nhân dạy, người khôn ngoan không bao giờ để mình trở thành tâm điểm của sự chú ý, bởi ánh sáng quá rực rỡ sẽ thu hút cả ong bướm lẫn dao kiếm. Triết lý này nhắc nhúng ta rằng, dù tài giỏi đến đâu, cũng đừng tự xem mình là ghê gớm. Cổ nhân dạy, đừng nghĩ mình là thánh nhân cứu thế, cũng đừng cho rằng mình không thể thay thế. Sự tự cao sẽ khiến con người ngừng phấn đấu, ngừng học hỏi và dần đánh mất chính mình. Thay vào đó, hãy biết thu mình lại, giấu bớt ánh sáng, để dòng đời không biến bạn thành mục tiêu của những cơn gió độc. Cổ nhân dạy rằng, khiêm nhường không phải là hạ thấp bản thân, mà là cách nâng tầm trí tuệ, bởi chỉ người thực sự thông minh mới biết giá trị của việc ẩn mình. Câu chuyện lịch sử, Dĩnh Khảo Thúc và Công Tôn Tử Đô. Để minh họa cho triết lý hoa phải nửa nở, rượu phải nửa say, cổ nhân dạy chúng ta qua câu chuyện về Trịnh Trang Công và cuộc thi chọn tướng tiên phong. Trước khi xuất quân đánh nước Hứa, Trịnh Trang Công tổ chức một cuộc thi để tìm người dẫn đầu đạo quân. Các tướng lĩnh, từ trẻ tuổi đến lão luyện, đều háo hức muốn lập công, xem đây là cơ hội để tỏa sáng. Vòng đầu tiên là đấu kiếm, nơi 6 người xuất sắc được chọn nhờ kỹ năng điêu luyện, kiếm bay loang loáng, tiến thoái như chớp. Đến vòng thứ hai, bắn cung, 6 vị tướng được phát 3 mũi tên, ai trúng hồng tâm sẽ đi tiếp. Công Tôn Tử Đô, một tướng trẻ tuổi, võ nghệ cao cường, khí thế ngút trời, bước lên bắn 3 mũi tên, cả 3 đều trúng hồng tâm. Ông ngẩng cao đầu, ánh mắt đầy kiêu ngạo, như muốn thách thức cả thiên hạ. Nhưng người cuối cùng, Dĩnh Khảo Thúc, một ông lão tóc bạc, từng được Trịnh Trang Công quý trọng vì lòng trung cũng ung dung bắn 3 mũi tên, đều trúng hồng tâm, thành tích ngang ngửa Tử Đô. Sự điềm tĩnh của Dĩnh Khảo Thúc, như cổ nhân dạy, chính là biểu hiện của hoa nửa nở, không phô trương, không kiêu ngạo, nhưng vẫn tỏa sáng khi cần thiết. Đến vòng cuối, Trịnh Trang Công ra thử thách, 2 người đứng cách chiến xa 100 bước, ai cướp được xe trước sẽ làm tướng tiên phong. Công Tôn Tử Đô khinh thường đối thủ già nua, chạy vội vàng nhưng vấp ngã giữa đường. Khi đứng dậy, Dĩnh Khảo Thúc đã cầm được xe. Tử Đô cố giật lại, nhưng Trang Công tuyên bố Dĩnh Khảo Thúc thắng. Kết quả, Dĩnh Khảo Thúc dẫn quân trèo thang công phá thành Hứa, lập công lớn, cờ bay phấp phới trên tường thành. Nhưng cũng chính ánh hào quang ấy đã khiến ông trở thành cái gai trong mắt Công Tôn Tử Đô. Trong cơn ghen tức, Tử Đô rút cung bắn chết Dĩnh Khảo Thúc ngay trên mặt thành. Câu chuyện này, như cổ nhân dạy, là bài học đắt giá về sự phô trương và đố kỵ. Dĩnh Khảo Thúc, dù khiêm nhường, vẫn không thoát khỏi họa sát thân, bởi tài năng của ông đã vô tình nở rộ quá mức, thu hút sự ganh ghét. Công Tôn Tử Đô, vì kiêu ngạo và lòng đố kỵ, đã tự biến mình thành kẻ thất bại cả về đạo đức lẫn danh tiếng. Cổ nhân dạy rằng, nếu Dĩnh Khảo Thúc biết giấu mình hơn nữa, biết để hoa chỉ nở một nửa, có lẽ ông đã tránh được mũi tên định mệnh. Bài học ấy nhắc nhở chúng ta, tài năng cần được tiết chế, bởi ánh sáng quá rực rỡ sẽ kéo theo bóng tối của sự hủy diệt. Áp dụng trong cuộc sống hiện đại, cổ nhân dạy rằng, triết lý hoa phải nửa nở, rượu phải nửa say không chỉ áp dụng trong cung đình xưa, mà còn là kim chỉ nam cho cuộc sống hôm nay. Trong môi trường làm việc, khi đối diện với lãnh đạo hay đồng nghiệp, người khôn ngoan sẽ biết khi nào nên tỏa sáng, khi nào nên lùi lại. Cổ nhân dạy, đừng để tài năng của bạn trở thành mối đe dọa trong mắt người khác. Một nhân viên xuất sắc, nếu luôn phô bày thành tích, dễ bị đồng nghiệp ganh ghét, cấp trên nghi ngờ. Thay vào đó, hãy học cách khiêm nhường, để hoa chỉ nở một nửa, để mọi người trân trọng mà không đố kỵ. Trong giao tiếp xã hội, cổ nhân dạy rằng, sự tiết chế sẽ giúp bạn tránh những mâu thuẫn không đáng có. Một lời nói đúng lúc, một thái độ nhún nhường, có thể hóa giải căng thẳng, biến kẻ thù thành bạn. Cổ nhân dạy, người biết giữ rượu nửa say sẽ luôn tỉnh táo để nắm bắt cơ hội. Dù trong tình bạn, tình yêu hay công việc, sự cân bằng giữa bộc lộ và che giấu sẽ giúp bạn đi xa hơn trên con đường nhân sinh. Kết luận tạm thời, cổ nhân dạy rằng, hoa phải nửa nở, rượu phải nửa say là nghệ thuật sống,
là cách để người tài hoa tỏa sáng mà không bị thiêu đốt bởi ánh hào quang của chính mình. Kế giả ngu qua triết lý này nhắc nhở chúng ta rằng khiêm nhường và tiết chế là chìa khóa để vượt qua những cạm bẫy của lòng đời. Hãy để hoa nở vừa đủ, để rượu say vừa chừng, để trí tuệ của bạn trở thành ngọn lửa ấm áp, chứ không phải cơn bão cuốn đi tất cả. Cổ nhân dạy, người biết giấu mình là người hiểu rõ giá trị của sự sống. Trong hành trình dài của nhân sinh, hãy ghi nhớ bài học ấy, để mỗi bước đi đều là một đóa hoa nở đúng thời điểm. Ba kế giả ngu, túy quyền hình say mà thần không say. Cổ nhân dạy rằng, trong cõi nhân sinh, người khôn ngoan không chỉ biết giấu ánh sáng của mình, mà còn biết biến sự giấu mình thành một đòn chí mạng. Như võ sĩ trên đài, họ lảo đảo như say, nhưng trong tâm hồn luôn tỉnh táo, chờ thời cơ tung cú đánh quyết định. Kế giả ngu, như ngọn gió thoảng qua nhưng ẩn chứa sức mạnh của cơn bão, dạy chúng ta nghệ thuật túy quyền hình say mà thần không say. Đây là tầng triết lý sâu sắc, nơi cổ nhân dạy rằng sự giả ngu không phải là yếu đuối, mà là vũ điệu tinh tế giữa cái thực và cái hư, giữa ánh sáng và bóng tối, để vượt qua hiểm nguy và đạt được mục tiêu một cách bất ngờ. Hãy cùng khám phá khía cạnh thứ ba của kế giả ngu, nơi trí tuệ hóa thành lưỡi dao sắc bén, ẩn dưới lớp vỏ ngây ngô. Trong võ lâm, cổ nhân dạy rằng túy quyền là môn võ thượng thừa, khó học nhưng lợi hại vô song. Người luyện túy quyền trông như kẻ say rượu, thân hình siêu vẹo, bước chân lảo đảo, tưởng chừng không chịu nổi một cú đấm. Nhưng bên trong, tâm trí họ tỉnh như mặt hồ phẳng lặng, mỗi động tác đều được tính toán, mỗi ánh mắt đều mang sát cơ. Kế giả ngu, trong khía cạnh này, chính là túy quyền của đời sống. Cổ nhân dạy, ngu mà không ngu, say mà không say, đó là cảnh giới của đại trí. Người giả ngu, ngoài mặt ngây ngô, nhưng trong lòng sáng như gương, biết rõ đâu là việc nhỏ để buông, đâu là đại cục để giữ. Họ ngu ở những điều không quan trọng, nhưng tỉnh táo với những gì quyết định vận mệnh. Cổ nhân dạy rằng, sự khác biệt giữa kẻ ngu thật và người giả ngu là một trời một vực. Kẻ ngu thật lạc lối trong bóng tối của chính mình, còn người giả ngu dùng bóng tối ấy để dẫn kẻ khác vào mê cung. Triết lý túy quyền nhắc nhở chúng ta rằng, giả ngu không chỉ là cách bảo vệ bản thân, mà còn là vũ khí để đánh lừa đối thủ. Cổ nhân dạy, khi kẻ thù khinh thường, đó chính là lúc họ yếu nhất. Người biết giả say sẽ khiến đối phương mất cảnh giác, để rồi tung ra đòn quyết định khi thời cơ đến. Trong giao tiếp, một câu nói ngây ngô, một ánh mắt mơ hồ, hay một nụ cười tự giễu có thể khiến kẻ khác buông lòng phòng bị, để lộ sơ hở. Cổ nhân dạy rằng, người giỏi giả ngu không chỉ che giấu trí tuệ, mà còn dùng chính cái ngu ấy để chế nhạo sự nông cạn của đối phương. Đó là nghệ thuật sống, là cách biến sự yếu đuối bề ngoài thành sức mạnh bên trong. Câu chuyện về Võ Tòng trong Thủy Hử là minh chứng sống động cho triết lý này. Cổ nhân dạy rằng, một người anh hùng không chỉ mạnh ở nắm đấm, mà còn ở trí óc. Võ Tòng, khi đối mặt với Tưởng Môn Thần tên ác bá ỷ thế hiếp người, đã chọn cách giả say. Ông bước vào tiểu lâu, tay cầm chén rượu, ngửa cổ tu ừng ực, thân mình lảo đảo như trôi trên mây. Tưởng Môn Thần thấy kẻ say múa may trước mặt, chỉ cười khinh bỉ, không mảy may đề phòng. Nhưng ngay khi gã mất cảnh giác, Võ Tòng bất ngờ tung cú đấm trúng mũi, tiếp theo là một cú đá khiến Tưởng Môn Thần ngã quỵ. Khi gã nhận ra đối thủ không phải tên say rượu tầm thường, thì đã quá muộn, máu chảy đầy mặt, thân bại danh liệt. Cổ nhân dạy, hình say mà thần không say, đó là cách Võ Tòng biến cái ngu thành lưỡi dao sắc bén. Túy quyền của Võ Tòng không chỉ hạ gục Tưởng Môn Thần, mà còn khiến người đời hả hê, ngợi ca ông như biểu tượng của trí tuệ và sức mạnh. Cổ nhân dạy rằng, túy quyền không chỉ tồn tại trên võ đài, mà còn hiện diện trong những cung bậc tinh tế của đời sống. Trong Hồng Lâu Mộng, Tiết Bảo Thoa là hiện thân của nghệ thuật giả ngu. Cổ nhân dạy, người thông minh biết giấu sự thông minh của mình dưới lớp vỏ dịu dàng. Khi Nguyên Xuân về thăm nhà, cả phủ vui chơi náo nhiệt, Bảo Thoa ra một câu đố cho Bảo Ngọc và Đại Ngọc đoán. Đại Ngọc nhanh chóng đoán đúng, tỏ vẻ vui mừng ra mặt, không chút giấu giếm. Nhưng Bảo Thoa, dù thừa sức giải được câu đố, lại khen rằng nó quá khó, giả vờ suy nghĩ mà không đoán ra. Hành động ấy, như cổ nhân dạy, không phải vì cô kém cỏi, mà vì cô hiểu rằng trong phủ gia, quan niệm con gái bất tài mới có đức vẫn chi phối mọi ánh nhìn. Giả ngu ở đây là cách Bảo Thoa bảo vệ mình, khiến người khác không xem cô là mối đe dọa, nhưng vẫn âm thầm giữ được ánh sáng của trí tuệ. Cổ nhân dạy, Bảo Thoa như ngọn gió nhẹ, thoảng qua nhưng đủ sức bay lên tận mây xanh. Sự tinh tế của cô khiến người đời phải bái phục, bởi giả ngu không chỉ là chiến thuật, mà còn là đạo sống. Câu chuyện về Tư Mã Phiên thời Tam Quốc càng làm sáng tỏ triết lý túy quyền. Cổ nhân dạy rằng, trong cơ lốc chính trị,
người khôn ngoan biết nằm im chờ thời. Khi Ngụy Thiếu Đế Tào Phương bị Tào Sảng chuyên quyền, Tư Mã Phiên một bậc mưu lược dù bất mãn, vẫn chọn cách giả ngu để bảo toàn lực lượng. Ông cáu bệnh, nằm liệt giường, tránh xa triều chính. Một ngày nọ, Tào Sảng sai tâm phúc Lý Thắng đến thăm dò. Tư Mã Phiên biết rõ ý đồ, đã diễn một vở kịch hoàn hảo. Ông nằm trên giường, để thị nữ đút cháo, cháo rơi đầy ngực, giọng nói hổn hển, thở không ra hơi. Lý Thắng thấy ông như cái xác thoi thóp, trở về báo với Tào Sảng rằng Tư Mã Phiên không còn là mối lo. Tào Sảng vốn dè chừng Phiên, nghe vậy thì mừng rỡ, càng lấn lướt trong triều. Nhưng ngay khi gã mất cảnh giác, Tư Mã Phiên tung đòn chí mạng. Nhân dịp Tào Sảng bái Yết Lăng, ông gây biến loạn, phế truất cả nhà họ Tào. Cổ nhân dạy, túy quyền của Tư Mã Phiên là đòn đánh khiến kẻ thù sụp đổ trong chính sự khinh suất của mình. Giả ngu trong trường hợp này không chỉ cứu mạng Phiên mà còn giúp ông lật ngược thế cờ, trở thành người nắm quyền. Cổ nhân dạy rằng nghệ thuật giả ngu đôi khi phải trả giá bằng sự khổ sở, nhưng đó là cái giá đáng để giữ mạng sống. Tôn Tẫn, nhà quân sự lỗi lạc thời chiến quốc, là minh chứng cho bài học này. Bị bạn thân Bàng Quyên hãm hại, Tôn Tẫn rơi vào cảnh tuyệt vọng. Để thoát khỏi lưỡi dao của Bàng Quyên, ông giả điên, lăn lê trong chuồng lợn, sùi bọt mép, lúc cười khanh khách, lúc khóc thê thảm. Bàng Quyên, dù gian xảo, vẫn bị Tôn Tẫn đánh lừa. Một lần, thấy Tôn Tẫn ngã lăn ra bất tỉnh khi ăn cơm, rồi tỉnh dậy quát tháo điên loạn, Bàng Quyên bắt đầu tin ông điên thật. Dần dần, sự giám sát lơi lỏng, và Tôn Tẫn nắm lấy cơ hội trốn khỏi nước Ngụy. Sau này, ông trả thù Bàng Quyên trong chiến tranh, khiến kẻ phản bội phải trả giá. Cổ nhân dạy, giả điên của Tôn Tẫn là bài học rằng đôi khi phải hạ mình đến tận cùng để vươn lên đỉnh cao. Túy quyền trong trường hợp này là cách Tôn Tẫn biến sự yếu đuối thành sức mạnh, biến cái ngu thành lưỡi gươm sắc bén. Một ví dụ khác, thời nhà Minh, cho thấy giả ngu là lối thoát trong những thời khắc nguy nan. Cổ nhân dạy rằng khi đối mặt với cơn thịnh nộ của kẻ quyền thế, trí tuệ nằm ở sự nhẫn nhịn. Ngự sử Viên Khải vì làm Chu Nguyên Chương tức giận, sợ bị giết, đã giả điên để thoát họa. Ông tự xích cổ bằng dây sắt, đầu tóc bù xù, miệng lẩm bẩm, thậm chí ăn cả phân chó thực ra là kẹo do người nhà chuẩn bị để đánh lừa sứ giả của hoàng đế. Chu Nguyên Chương dù nghi ngờ, cuối cùng cũng tin Viên Khải điên thật, tha mạng cho ông. Cổ nhân dạy, giả điên là con đường khổ sở, nhưng là ánh sáng cuối đường hầm khi mạng sống treo lơ lửng. Viên Khải nhờ trí tuệ và sự kiên nhẫn đã giữ được đầu mình giữa lằn ranh sinh tử. Cổ nhân dạy rằng túy quyền không chỉ là kỹ xảo mà còn là triết lý sống. Trong xã hội hiện đại, khi đối diện với những mâu thuẫn hay cạm bẫy, người biết giả ngu sẽ luôn giữ được lợi thế. Một nụ cười ngây ngô trước lời công kích, một câu nói bâng quơ trước sự nghi ngờ có thể hóa giải căng thẳng, khiến đối phương mất phương hướng. Cổ nhân dạy, người giỏi túy quyền biết biến cái ngu thành tấm gương, phản chiếu sự nông cạn của kẻ khác. Nhưng để làm được điều đó, cần một tâm hồn tỉnh táo, một kỹ năng diễn xuất điêu luyện và một trái tim hiểu rõ giá trị của sự nhẫn nại. Kết luận tạm thời, cổ nhân dạy rằng hình say mà thần không say là nghệ thuật của người thông minh, biết dùng cái ngu để che giấu trí tuệ, dùng sự yếu đuối để tạo nên sức mạnh. Kế giả ngu qua lăng kính túy quyền nhắc nhở chúng ta rằng trong dòng đời đôi khi phải lảo đảo như kẻ say để giữ vững bước chân. Hãy để tâm trí tỉnh táo, để ánh sáng trí tuệ chỉ lấp lánh khi cần, bởi như cổ nhân dạy, người biết giả ngu là người hiểu rõ sức mạnh của bóng tối. Nếu bạn thích nội dung này, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. 4 kế giả ngu, đại ngu ẩn tàng đại trí triết lý sâu sắc từ cổ nhân dạy. Cổ nhân dạy rằng, trong cõi nhân sinh, người khôn ngoan không chỉ biết giấu ánh sáng của tài năng, mà còn biết ẩn giấu ý chí lớn lao dưới lớp vỏ ngu ngốc. Như ngọn núi cao ẩn trong mây mù, như dòng sông sâu thẳm lặng lẽ trôi, họ để đời nhìn mình bằng con mắt thường, nhưng trong lòng luôn cháy ngọn lửa của đại trí. Kế giả ngu như một bài học tinh tế từ kho tàng trí tuệ cổ xưa, dạy chúng ta rằng sự ngu ngốc bề ngoài có thể là chiếc khiên che chở cho những tham vọng lớn, là nhịp cầu dẫn đến thành công giữa dòng đời đầy cạm bẫy. Ở tầng triết lý này, cổ nhân dạy rằng giả ngu không phải là sự hạ mình, mà là biểu hiện của một tâm hồn sáng suốt, biết chờ thời, biết nhẫn nại để biến giấc mơ lớn thành hiện thực. Hãy cùng khám phá khía cạnh thứ tư của kế giả ngu, đại ngu ẩn tàng đại trí, nơi trí tuệ và ý chí hòa quyện thành nghệ thuật sống thượng thừa. Cổ nhân dạy rằng, người mang trong mình đại trí thường không để lộ tham vọng trước ánh mắt dò xét của đời. Họ hiểu rằng, một ngọn lửa cháy quá rực sẽ sớm lụi tàn,
còn một tia sáng le lói, được che giấu cẩn thận, có thể dẫn đường qua bóng tối. Giả ngu, trong trường hợp này, là cách để bảo vệ ý chí, để giữ cho ngọn lửa trong lòng không bị gió đời thổi tắt. Cổ nhân dạy, người biết giả ngu chắc chắn không phải kẻ ngu, mà là bậc đại trí, biết biến sự nhún nhường thành sức mạnh. Trong cơn lốc của mưu mô và nghi kỵ, họ chọn cách cúi đầu, không phải vì sợ hãi, mà vì hiểu rằng chỉ khi sống sót qua giông bão, họ mới có cơ hội chạm đến đỉnh cao. Đại ngu, vì thế, không phải là sự ngu dốt, mà là tấm màn che giấu khát vọng lớn lao, là chiến thuật của những tâm hồn biết nhìn xa trông rộng. Triết lý này nhắc nhở chúng ta rằng, giả ngu là nghệ thuật của sự kiên nhẫn. Cổ nhân dạy, khi thời thế chưa đến, người khôn ngoan biết nằm im như đá, nhưng khi cơ hội chín muồi, họ hóa thành ngọn lửa bùng cháy. Trong lịch sử, không ít bậc anh hùng đã dùng cái ngu để vượt qua nghi ngờ, để bảo toàn lực lượng, và cuối cùng đạt được mục tiêu lớn. Sự nhún nhường, như cổ nhân dạy, không phải là sự yếu đuối, mà là biểu hiện của một trí tuệ cao siêu, biết rằng đôi khi phải bước lùi để tiến xa hơn. Người giả ngu không chỉ che giấu tài năng, mà còn giấu đi ý chí sắt đá, để đời không thể đoán được bước đi tiếp theo của họ. Cổ nhân dạy rằng, trong cõi nhân sinh, kẻ biết ẩn mình là kẻ nắm giữ chìa khóa của thành công, bởi họ hiểu rằng ánh hào quang chỉ nên tỏa sáng khi thời cơ đã chín. Câu chuyện về Stimeneo, một tướng trẻ trong cuộc chiến bảo vệ Tổ quốc Liên Xô, là minh chứng sống động cho triết lý này. Cổ nhân dạy rằng, trước sự nghi kỵ của người đời, người khôn ngoan chọn cách cúi đầu để vượt qua. Năm 1949, khi nguyên soái Timofey được lệnh đến Borodino để phối hợp với các phương diện quân, Stimeneo được cử làm tham mưu trưởng cho ông. Timofey, một lão tướng dày dạn, vốn xem thường các sĩ quan trẻ, nghi ngờ Stimeneo được Stalin phái đến để giám sát mình. Trên chuyến tàu đến mặt trận, sau bữa cơm chiều, Timofey bất ngờ buông lời mắng mỏ: "Sao lại điều anh đi với tôi? Muốn dạy dỗ ông già này, giám sát tôi à? Vô ích thôi. Khi các anh còn bỏ dưới gầm bàn, chúng tôi đã dẫn cả sư đoàn chiến đấu cho chính quyền Xô Viết. Anh tự cho mình tài giỏi lắm sao?" Những lời ấy, sắc như dao, không chỉ xúc phạm mà còn đặt Stimeneo vào thế khó. Một bên là lòng tự trọng, một bên là nhiệm vụ lớn lao. Nhưng Stimeneo, như cổ nhân dạy, đã chọn cách giả ngu. Thay vì đối đầu, ông đáp lại bằng sự nhún nhường: "Lúc đó tôi chỉ mới 10 tuổi, và tôi luôn tôn trọng ngài, sẵn sàng học hỏi từ kinh nghiệm của ngài." Lời nói ấy tưởng chừng ngây ngô, nhưng ẩn chứa sự khôn khéo tuyệt vời. Stimeneo không để lòng tự ái chi phối, không tranh cãi để chứng minh mình. Thay vào đó, ông dùng thái độ khiêm tốn, như một kẻ hậu sinh cầu học, để xoa dịu sự nghi kỵ của Timofey. Cổ nhân dạy, người biết cúi đầu đúng lúc là người hiểu giá trị của sự nhẫn nại. Cuối cùng, Timofey vốn cứng rắn như đá, cũng phải mềm lòng. Một buổi chiều, khi hai người uống trà, ông bất ngờ nói: "Bây giờ tôi hiểu rồi, anh không phải người như tôi nghĩ. Trước đây, tôi nghi Stalin phái anh giám sát tôi. Thậm chí, khi được triệu hồi, Timofey còn yêu cầu Stimeneo tiếp tục làm việc cùng ông, một minh chứng cho sự tôn trọng mà Stimeneo đã giành được." Câu chuyện này, như cổ nhân dạy, là bài học rằng giả ngu không phải là sự hèn nhát, mà là cách để vượt qua những bức tường thành của nghi ngờ và định kiến. Stimeneo bằng sự nhún nhường đã biến mình từ một kẻ bị nghi kỵ thành một người được tin cậy. Cổ nhân dạy, người biết giả ngu là người biết dùng sự mềm mại để phá vỡ sự cứng nhắc. Trong trường hợp này, đại ngu của Stimeneo chính là cách ông ẩn giấu trí tuệ và ý chí, để giành lấy cơ hội tỏa sáng khi thời thế cho phép. Ông không để lộ tham vọng, không phô bày tài năng trước một lão tướng đầy tự hào, nhưng chính sự khiêm tốn ấy đã mở ra cánh cửa dẫn đến thành công. Cổ nhân dạy rằng, trong cõi nhân sinh, đôi khi phải giả vờ như một ngọn cỏ trước cơn gió, để giữ vững gốc rễ cho những ngày bão tố qua đi. Triết lý đại ngu ẩn tàng đại trí còn vang vọng qua những câu chuyện khác, nơi sự nhún nhường trở thành chìa khóa để vượt qua hiểm nguy. Cổ nhân dạy rằng, khi đối diện với những thế lực mạnh hơn, người khôn ngoan biết chọn cách giấu mình để chờ thời. Trong lịch sử, những bậc anh hùng như Hàn Tín thời Hán hay Gia Cát Lượng thời Thục đều từng giả ngu để bảo toàn lực lượng. Hàn Tín chịu nhục chui háng kẻ thù, không phải vì hèn, mà vì ông biết rằng ý chí lớn lao của mình cần thời gian để đơm hoa. Gia Cát Lượng, sau cái chết của Lưu Bị, chọn cách tận tụy nhưng xa rời triều đình, để tránh bị nghi ngờ kiềm chế thiên tử. Cổ nhân dạy, ý chí lớn chỉ nở rộ khi được che giấu dưới lớp vỏ của sự bình thường. Những con người ấy, nhờ biết giả ngu, đã vượt qua nghi kỵ, bảo toàn bản thân, và cuối cùng đạt được những thành công vang dội. Trong cuộc sống hiện đại,
Cổ nhân dạy rằng triết lý này vẫn còn nguyên giá trị. Khi làm việc với cấp trên hay đồng nghiệp, người khôn ngoan biết khi nào nên tỏ ra ngây ngô, khi nào nên giữ im lặng. Một nhân viên tài năng, nếu luôn phô bày trí tuệ trước lãnh đạo, dễ bị xem là mối đe dọa. Thay vào đó, hãy học cách nhún nhường, để tài năng chỉ lấp lánh khi cần thiết. Cổ nhân dạy, người biết giả ngu là người biết biến sự nghi ngờ thành sự tin cậy. Trong giao tiếp, một thái độ khiêm tốn, một câu nói bâng quơ có thể hóa giải mâu thuẫn, khiến đối phương hạ thấp cảnh giác. Giả ngu, trong trường hợp này, là cách để bảo vệ ý chí lớn, để giữ cho ngọn lửa tham vọng cháy âm ỉ, chờ ngày bùng lên rực rỡ. Cổ nhân dạy rằng, giả ngu đòi hỏi một trái tim kiên định và một trí óc sắc bén. Không phải ai cũng có thể diễn vai ngu một cách tự nhiên, bởi nếu không khéo, cái ngu giả sẽ trở thành cái bẫy tự giăng. Người giả ngu cần biết cân bằng giữa cái thực và cái hư, giữa sự nhún nhường và sự tự tin. Cổ nhân dạy, đại ngu là lớp vỏ, đại trí là lõi, và chỉ người hiểu được cả hai mới có thể đi xa. Trong dòng đời, nơi lòng người khó lường, sự nhún nhường không chỉ là cách bảo vệ bản thân, mà còn là con đường dẫn đến những chân trời mới. Kết luận tạm thời, cổ nhân dạy rằng, đại ngu ẩn tàng đại trí là nghệ thuật của những tâm hồn vĩ đại, biết dùng sự ngu ngốc bề ngoài để che giấu ý chí lớn lao. Kế giả ngu, qua lăng kính này, nhắc nhở chúng ta rằng, đôi khi phải cúi đầu để ngẩng cao, phải giấu mình để tỏa sáng. Hãy để ý chí của bạn như ngọn lửa cháy âm ỉ, chỉ bùng lên khi thời cơ đã chín, bởi như cổ nhân dạy, người biết ẩn mình là người nắm giữ vận mệnh của chính mình. 5. Kế giả ngu, những biểu hiện tinh tế triết lý sâu sắc từ cổ nhân dạy. Cổ nhân dạy rằng, trong dòng chảy của nhân sinh, người khôn ngoan không chỉ biết giấu ánh sáng của trí tuệ, mà còn biết biến sự giấu mình thành những vũ điệu tinh tế, khiến đời chẳng thể đoán định. Như ngọn gió thoảng qua, họ để lại dấu ấn mà không để lộ ý đồ. Như mặt hồ phẳng lặng, họ ẩn giấu những dòng chảy sâu thẳm. Kế giả ngu, như một viên ngọc quý trong kho tàng trí tuệ cổ xưa, dạy chúng ta rằng sự ngu ngốc bề ngoài không chỉ là chiếc khiên bảo vệ, mà còn là lưỡi dao sắc bén, cắt qua những nút thắt của mâu thuẫn và nghi kỵ. Ở tầng triết lý này, cổ nhân dạy rằng giả ngu không chỉ là chiến thuật, mà là nghệ thuật sống, hiện diện qua những biểu hiện đa dạng, từ sự hài hước đến lối chơi chữ, từ cái giả điếc đến cái giả say. Hãy cùng khám phá khía cạnh thứ 5 của kế giả ngu, nơi những cách thức tinh vi của sự giả ngu mở ra cánh cửa dẫn đến hòa hợp và thành công. Cổ nhân dạy rằng, giả ngu là cách để con người lướt qua những sóng gió của đời mà không bị cuốn trôi. Nó không đơn thuần là sự che giấu, mà là cách biến sự che giấu ấy thành cầu nối, thành ngọn gió hóa giải căng thẳng. Trong giao tiếp, người biết giả ngu giống như nghệ sĩ trên sân khấu, biết khi nào nên tỏ ra ngây ngô, khi nào nên làm kẻ điếc, để giữ cho không khí nhẹ nhàng và lòng người không tổn thương. Cổ nhân dạy, người giả ngu không phải kẻ ngu, mà là bậc thầy của sự tinh tế, biết dùng cái ngu để dẫn dắt lòng người. Từ việc giả vờ không nghe, đến lối nói hoang đường khiến người khác bật cười, mỗi biểu hiện của giả ngu đều mang một màu sắc riêng, nhưng chung một mục đích, bảo vệ bản thân, hóa giải mâu thuẫn và đạt được ý đồ một cách khéo léo. Một trong những biểu hiện đầu tiên của kế giả ngu, như cổ nhân dạy, là mắt nhắm mắt mở, một cách tiếp cận dựa trên tâm lý hiếu kỳ của con người. Cổ nhân dạy rằng, đôi khi, nói thẳng không khiến người khác tin, nhưng để họ tự khám phá lại là cách hiệu quả nhất. Câu chuyện về nhà nông học Pháp thời xưa là minh chứng sống động. Khi muốn phát triển việc trồng khoai tây ở Pháp, ông đối mặt với sự phản đối gay gắt. Bác sĩ cho rằng khoai tây hại sức khỏe, nông dân lo đất bạc màu, tôn giáo gọi nó là quả táo quỷ. Thuyết phục trực tiếp thất bại, ông nghĩ ra một kế, được nhà vua cho phép. Ông trồng khoai tây trên một mảnh đất cằn cỗi, cử vệ binh canh gác ban ngày, tuyên bố không ai được đến gần. Nhưng đêm xuống, vệ binh rút đi, để mặc cánh đồng trơ trọi. Dân chúng, tò mò vì trái cấm được bảo vệ nghiêm ngặt, lén nhổ khoai tây về trồng trong vườn nhà. Chẳng bao lâu, khoai tây lan khắp nước Pháp, mang lại lợi ích lớn. Cổ nhân dạy, mắt nhắm mắt mở là cách để khơi dậy sự tò mò, để người đời tự tìm ra giá trị. Nhà nông học, bằng cách giả ngu, đã biến sự nghi ngờ thành niềm tin, biến cái cấm thành cái quý, để lại bài học rằng đôi khi, sự im lặng và để mặc lại là cách thuyết phục mạnh mẽ nhất. Biểu hiện thứ hai, như cổ nhân dạy, là đánh nhầm chúng thật, thiên hạ cả cười, nơi sự giả ngu hóa thành tiếng cười hòa giải. Cổ nhân dạy rằng, trong những khoảnh khắc căng thẳng, một chút ngây ngô có thể biến không khí nặng nề thành niềm vui. Thời kháng chiến chống Nhật, tại Bắc Chuyên, một buổi dạ hội văn nghệ được tổ chức để quyên góp cho quân đội. Trước giờ khai mạc, Lão Xá và Lương Thực Thu xung phong diễn một tiết mục kể chuyện hài.
Lương Thực Thu dặn Lão Xá rằng khi đến đoạn gấp quạt đánh lên đầu, chỉ chạm nhẹ, không được đánh thật. Nhưng trên sân khấu, hai ông nhập vai quá xuất sắc, người cứng như gỗ, mắt vênh lên trời, làm bộ ngu đần, khiến khán giả cười nghiêng ngả. Đến đoạn cao trào, Lão Xá, không rõ vì quên lời dặn hay cố ý, gấp quạt đánh mạnh lên đầu Lương Thực Thu. Quạt trúng kính, Lương Thực Thu theo bản năng giơ tay đỡ, rồi đứng bất động hồi lâu. Khán giả tưởng đó là màn diễn xuất đỉnh cao, vỗ tay rào rào, hô to diễn lại, diễn lại. Lão Xá và Lương Thực Thu, dù biết đó là cú đánh nhầm, vẫn mỉm cười tiếp tục. Cổ nhân dạy, sự ngu ngô vô tình đôi khi lại là liều thuốc chữa lành lòng người. Tiếng cười ấy không chỉ làm đêm hội thêm rực rỡ, mà còn nhắc nhở rằng giả ngu, dù cố ý hay vô tình, có thể tạo nên sự đồng cảm và hòa hợp. Biểu hiện thứ ba, như cổ nhân dạy, là trong hoang đường ẩn sự thật, nơi sự giả ngu dùng cái sai để chỉ ra cái đúng. Cổ nhân dạy rằng, khi đối mặt với một sai lầm, phản bác trực diện đôi khi kém hiệu quả, nhưng dùng sự hoang đường để ngầm phê phán lại có thể khiến người khác tỉnh ngộ. Thời Tống Cao Tông, một đầu bếp cung đình vì làm bánh không chín mà bị hoàng đế nổi giận bắt giam. Trong một buổi diễn kịch sau đó, hai diễn viên đóng vai học trò chuyện về giờ sinh. Một người nói, Giáp Tý sinh giờ Giáp Tý. Người kia đáp, Bính Tý sinh giờ Bính Tý. Một diễn viên khác chạy đến tâu, hai người này phải vào tù, vì Giáp Tý, Bính Tý đều sống, chẳng phải cùng tội với đầu bếp làm bánh sống sao? Hoàng đế nghe xong bật cười, nhận ra sự vô lý của mình, liền tha tội cho đầu bếp. Cổ nhân dạy, lời hoang đường là tấm gương phản chiếu sự thật. Diễn viên, bằng lối chơi chữ tinh tế, đã dùng cái ngu để phê phán, khiến hoàng đế tự nhìn lại mà không cảm thấy mất mặt. Bài học này nhắc nhở rằng, đôi khi, sự giả ngu qua những câu nói hài hước có thể mở ra cánh cửa của sự thấu hiểu. Biểu hiện cuối cùng, như cổ nhân dạy, là giả vờ không biết, lời nói càng hay, một cách thức để hóa giải mâu thuẫn và bảo vệ bản thân. Cổ nhân dạy rằng, trong giao tiếp, không nghe, không biết đôi khi là cách để giữ hòa khí và vượt qua thế bí. Một giáo viên thực tập, khi viết chữ lên bảng, bị học sinh buột miệng, chữ thầy đẹp hơn chữ thầy Lý. Cả lớp hốt hoảng, bởi thầy Lý chủ nhiệm lớp đang ngồi phía sau. Tình huống ấy, như lưỡi dao treo lơ lửng, có thể phá hủy kỳ thực tập của người trẻ. Nhưng anh ta, như cổ nhân dạy, giả vờ không nghe, tiếp tục viết bảng và nói, không im lặng học bài, ai làm ồn là không được. Lời nhắc nhở ấy không chỉ hóa giải sự khó xử, mà còn khiến thầy Lý nguôi giận. Cổ nhân dạy, giả điếc là cách để biến lưỡi dao thành ngọn gió thoảng qua. Tương tự, khi hai thanh niên tranh cãi về cách bón phân cho ngô, một bác nông dân chen vào, hai anh sai cả, đuôi lợn gần phân nhất, sao không thấy nó mọc ngô. Lời nói tưởng ngu ngô đã đánh gục ngụy biện, mang lại tiếng cười hòa giải. Hay như cậu học sinh viên binh, bị bạn trêu là quả bí đỏ, đã giả vờ không nghe, hỏi lại những câu lạc đề, khiến hai bạn trêu chọc ngậm miệng trong ngượng ngùng. Cổ nhân dạy, không biết, không nghe là liều thuốc xoa dịu lòng người, là cách để giữ hòa khí mà không mất đi phẩm giá. Cổ nhân dạy rằng, những biểu hiện của giả ngu, dù đa dạng, đều bắt nguồn từ một trái tim tỉnh táo và một trí óc sắc bén. Người giả ngu cần biết cân bằng giữa cái thực và cái hư, biết khi nào nên làm kẻ điếc, khi nào nên tung câu nói hoang đường. Trong cuộc sống hiện đại, triết lý này vẫn sáng ngời. Khi đối diện với lời công kích, một nụ cười ngây ngô có thể làm đối phương bối rối. Khi đứng trước mâu thuẫn, một câu nói lạc đề có thể hóa giải căng thẳng. Cổ nhân dạy, người biết giả ngu là người biết biến sóng gió thành mặt hồ phẳng lặng. Nhưng để làm được, cần một tâm hồn kiên định, một kỹ năng diễn xuất tự nhiên và một trái tim hiểu rõ giá trị của sự hòa hợp. Kết luận tạm thời, cổ nhân dạy rằng, kế giả ngu qua những biểu hiện tinh tế như mắt nhắm mắt mở, đánh nhầm trúng thật, trong hoang đường ẩn sự thật, hay giả vờ không biết, là nghệ thuật của sự sống. Nó nhắc nhở chúng ta rằng, đôi khi phải làm kẻ ngu để trở thành người khôn, phải giả điếc để nghe rõ lòng người. Hãy để sự giả ngu trở thành ngọn gió nhẹ, dẫn bạn qua những khúc quanh của đời. Bởi như cổ nhân dạy, người biết dùng cái ngu để dẫn dắt lòng người, chính là bậc thầy của nhân sinh. Cổ nhân dạy rằng, kế giả ngu là nghệ thuật sống, nơi trí tuệ ẩn mình dưới lớp vỏ khiêm nhường, dẫn lối qua sóng gió nhân sinh. Từ hoa nửa nở đến túy quyền, từ đại trí đến những biểu hiện tinh tế, mỗi bài học là ngọn đèn soi sáng con đường ứng xử. Hãy để những triết lý ấy đồng hành cùng bạn, giúp bạn vượt qua thử thách với tâm thế ung dung. Nếu bạn yêu thích sự sâu sắc của cổ nhân, hãy đăng ký kênh Tư duy Cổ Nhân, nhấn like và theo dõi để không bỏ lỡ những video tiếp theo.
nơi chúng ta cùng khám phá kho tàng trí tuệ bất tận.